Hello mọi người, hôm nay mình sẽ viết chữ lên trên mặt đường nha. Chữ nó nằm xuống như thế này. Rồi, mình sẽ dùng filter, chuột phải và chọn layer room background. Sau đó thì mình sẽ viết tag lên. Ở đây mình sẽ viết chữ let go nha. Rồi, sau đó thì mình chọn chuột phải và chọn raster size type. Control và click chuột để mà mình chọn cái phần tag. Sau đó thì mình copy nó. Tiếp đến mình sẽ mở một cái layer mới, vào filter và chọn washing bone. Ở đây thì mình sẽ vẽ khung cho chữ. Ở cái phần này thì chữ nó sẽ xuất hiện ở đây. Rồi. Và Ctrl V. Bây giờ thì mình sẽ di chuyển cái chữ let go vào đây. Cái chữ này thì nó đang rất là to hơn cái khung của mình, thì mình sẽ dùng Ctrl T để chỉnh cái kích thước và mình chỉnh cái vị trí sao cho nó phù hợp nha. Rồi, mình thấy như thế này là ok nè. Sau này thì mình nhấn Enter. Tiếp tục thì mình sẽ chọn hòa trộn. Ở đây mình chọn chế độ là Overlay. Đây là hết một cách rồi. Bây giờ mình sẽ đến cách số 2 nha. Cách này thì nhanh và đơn giản hơn. Mình sẽ viết tắt bằng viết tắt T. Sau đó mình sẽ chọn cái vị trí nào đó mà mình thấy thích hợp ở trên cái con đường này. Tiếp đến mình sẽ rasterize tile. Sau đó cần Ctrl T và chọn Baptic Steel. Không biết đọc đúng không nữa, hơi dở tiếng Anh. Giữ Shift và kéo nhẹ ra để cái chữ này nó nằm trên cái mặt đường luôn. Rồi. Sau khi hiệu chỉnh xong thì mình sẽ chọn chế độ hòa trộn, vẫn là Overlay. Cực kỳ đơn giản mà phải không? Rất nhanh luôn mà nhìn hình của mình nó khá là thật nữa. Mọi người cứ từ từ rồi làm nhé. Cảm ơn tất cả mọi người đã ủng hộ. Nhớ like và subscribe ủng hộ mình nhé. Follow cả TikTok nữa.